在联盟危急关头，萧炎带领青羽阁盟友人却被幻境所困。萧炎目睹在意之人，索性在古树的庇护下，萧炎成功参悟幻境，得见菩提古树。Thời gian trôi qua, không lâu sau, chỉ thấy bây giờ đám người hồn ngọc và cốt u đã trở về hồn tộc với bộ dáng vô cùng chật vật. Không chậm trễ, bọn họ liền đi tới rồi quỳ xuống trước mặt gã nam tử bịt mặt. Tuy nhiên, ngay khi thấy hai người bọn họ, uy áp đã liền lập xuống. Chịu phải uy áp ấy, ngay cả hồn ngọc gã ta cũng không đứng dậy nổi. Chưa hết, để trừng phạt hắn sau sai lầm vừa rồi, người kia liền phất tay. Một giây sau, không trung cũng liền xuất hiện hố đen quỷ dị với sức mạnh khủng bố. Từ bên trong đó, vô số luồng khí đen đã liền bay ra. Chỉ trong nháy mắt, nó đã liền phóng đến rồi cuốn lấy chân tay hồn ngọc và xách lên trời cao như muốn phanh thây hắn. Thậm chí, thân hồn của hồn ngọc còn như bị rút ra, khiến hắn ta đau đớn gào thét giãy giụa trong vô vọng. Người kia vẫn không có chút nào nương tay. Bên cạnh, thấy hồn ngọc chịu tội, ngay lập tức cốt u liền cúi rạp người xuống cầu xin cho hắn. Nguyên nhân bọn họ thất bại cũng chỉ vì đám người tinh vận các. Khi thanh âm cốt u vừa dứt, nghe thấy cái tên tinh vận các, tên hắc bào thần bí kia liền giật mình, thanh âm có chút nghiêm nghị, dường như hắn ta muốn trừng phạt tinh vận các sau thất bại vừa rồi. Cùng lúc đó, ở tại nơi ở của mình, sau khi trở về, Dược lão đã liền đưa cho Tiêu Viêm một cái hộp ngọc, mở nó ra, anh ấy liền thấy bồ đề đan trong đó. Thứ này khiến Tiêu Viêm lập tức giật mình, theo lời Dược lão thứ này có chút đáng tiếc khi bồ đề đan này chỉ mới đạt tới bát sắc đan lôi. Tuy nhiên, trong cơ thể Tiêu Viêm đã có bồ đề tâm, giờ lại thêm bồ đề đan, hẳn là có thể đột phá bán thánh thành công. Nghe đến đây, Tiêu Viêm vô cùng cảm động trước sự hy sinh của sư phụ. Thế nhưng vẫn chưa hết, trước mục tiêu quan trọng, Dược lão cũng nhắc nhở học trò của mình hãy yên tâm bế quan, mọi việc ở Tinh Vận Các và Viêm Minh đã có ông lo liệu. Tiêu Viêm nghe thế liền gật đầu, trong lòng liền trào dâng một sự quyết tâm thật lớn. Và trước khi vào mật thất, Tiêu Viêm đã lấy ra một bình ngọc chứa linh hồn của Hàn Phong, kẻ đã phản bội Dược lão, và giao lại cho sư phụ xử trí. Nhìn thấy thứ này, Dược lão không khỏi bi thương và phức tạp. Nhìn khuôn mặt già nua có chút ảm đạm kia, Tiêu Viêm càng cảm thấy đau xót. Ngay lập tức, anh ấy quỳ xuống trước mặt Dược lão, rồi dập đầu mạnh hai cái, trầm giọng nói: "Sư phụ có ơn dạy bảo với con, ngài vừa là thầy, lại vừa như cha, mối nhục năm xưa ngài phải chịu, sau này con nhất định sẽ đòi cho đủ." Nhìn hành động của Tiêu Viêm, Dược lão ngẩn người rồi vội vàng vươn tay đỡ lấy học trò đứng dậy, thở dài nói: "Tên nhóc này." Nghe thế, Tiêu Viêm mới mỉm cười, sau đó anh ấy nhìn sư phụ mình và nói: "Thời gian không còn nhiều, lần bế quan này rất dài, trong thời gian tất cả mọi người ở đây đều phải nghe theo sự phân phó của sư phụ, rõ chưa?" Nghe vậy, đám người Thải Lân cũng khẽ gật đầu. Còn Tiêu Viêm, anh ấy hít sâu một hơi rồi nhìn Dược lão chấp quyền nhẹ giọng: "Sư phụ, bảo trọng." Dứt lời, Tiêu Viêm nói lời chào tạm biệt với mọi người rồi liền bước đi tới cánh cửa của một gian mật thất và biến mất. Sau khi Tiêu Viêm đi vào, cửa đá khổng lồ chậm rãi hạ xuống, cuối cùng giáng mạnh xuống mặt đất, tạo thành một mảng khí bụi. Nhìn cửa đá khổng lồ, tất cả mọi người đều trầm mặc, bọn họ có dự cảm lần bế quan này của Tiêu Viêm chỉ sợ sẽ không ngắn. Sau một hồi yên lặng, Dược lão khẽ nói: "Đi thôi, chúng ta chờ hắn thuận lợi đột phá tới bán thánh." Dứt lời, Dược lão khẽ thở dài, vung tay, ôm Tiêu Tiêu chậm rãi rời đi. Sau đó, đám người Thải Lân cũng cẩn thận bước theo sau. Không lâu sau trở về phòng của mình, Dược lão đã ngay lập tức cầm bình ngọc chứa linh hồn Hàn Phong thả hắn ra bên ngoài. Vừa thấy Dược lão, cái tên Hàn Gió đã liền đứng dậy huênh hoang tự đắc với người đã từng là sư phụ của mình với vẻ mặt hưng phấn. Lúc này, hắn trách móc Dược lão, cũng bởi vì ông mà hắn mới như thế. Chính vì vậy, tất cả cuộc đời hắn như vậy đều là vì ông. Chẳng những thế, sau những lời phỉ báng, hắn ta đã liền bay người lên trời cao rồi ngưng tụ năng lượng, nhất thời một màu tím đen quỷ dị hiện ra. Theo tiếng gầm thét của hắn, luồng năng lượng kinh người kia rất nhanh đã phóng đến người Dược lão và công kích ông. Đáng tiếc, chỉ một cái động tay, toàn bộ công kích của Hàn Gió đều tan biến. Điều này lập tức khiến tên phản bội kia kinh ngạc. Thế nhưng, sau đó Dược lão lại không hành hạ đệ tử cũ của mình, mà chỉ nói với hắn những lời sâu trong đáy lòng. Cuối cùng, ông lại thu hắn vào trong bình ngọc mà lòng nặng trĩu. Ông ngồi suy tư một mình, mặc kệ màn đêm dần qua đi. Cứ thế, thời gian nhanh chóng trôi qua, thấm thoát đã 2 năm. Trong thời gian này, Viêm Minh cũng đã lớn mạnh không ngừng. Thế nhưng, đám người Thiên Minh Tông cũng vì vậy mà gửi thư khiêu chiến đến Tinh Vận Các. Nhận được tin này, mọi người cũng tăng cường phòng bị, tránh đám người hồn địa có thể tập kích bất cứ lúc nào. Tuy nhiên, trong 2 năm ngắn ngủi, vậy mà hồn địa đã làm ra không ít chuyện tày trời, ngay cả linh tộc lớn mạnh cũng biến mất hoàn toàn, không ai biết chuyện gì đã xảy ra. Về phần Tiêu Viêm, trong 2 năm này, anh ấy thủy chung vẫn ngồi tại chỗ không nhúc nhích, cũng không biết khi nào thì đột phá. Thế nhưng, vào một ngày đẹp trời, trong lúc một vị trưởng lão đang đi vi hành, thì bất chợt không trung lại xuất hiện một vết rách từ từ lan tràn. Chớp mắt, vị trưởng lão kia thấy biến cố thì lập tức dừng lại. Đồng thời, từ trong khe nứt kia, một đạo ánh sáng như lưỡi đao sắc nhọn đã liềm phóng ra. Tích tắc, khi nó phóng trúng người vị trưởng lão, thân thể ông đã liềm biến thành một đoàn huyết vụ ngập tràn giữa không trung.
Ngay sau đó, từ trong khe nứt, thân ảnh một tên nam tử với bộ dáng anh tuấn cùng mái tóc bạc đeo mặt nạ cũng liền hiện ra đứng bên ngoài màn chắn bảo vệ của Tinh Vận Các. Nhìn qua người này, tu vi có lẽ thấp nhất cũng phải là bán thánh. Ngay khi hắn ta vừa tới, Dược lão cũng đã lập tức xuất hiện. Đứng đối diện Tinh kia, sắc mặt Dược lão có chút âm trầm. Còn Tinh kia, hắn ta nhìn ông cười nói: "Dược Trần, đã nhiều năm không gặp." Theo sau giọng nói vang vọng này, từ vết nứt không gian kia xuất hiện một loạt bóng người theo sau đi ra. Thuyền chiến trong tích tắc đã xếp đầy cả một vùng trời, đội quân cực kỳ hùng hậu và khủng bố hiện ra. Còn Dược lão nhìn chằm chằm vào kẻ mặc áo bào cho kia, thản nhiên cười rồi đáp: "Thiên Minh lão yêu, không ngờ ngươi vẫn còn sống đến bây giờ. Loại người bị đánh đến mức chỉ còn lại linh hồn như ngươi còn có thể sống lại thì sao lão phu có thể dễ dàng bỏ mạng như thế được?" Nghe vậy, Dược lão không đáp mà đảo mắt nhìn về phía sau hắn, đội quân kia cũng phải có tới hơn 50 gã đấu tôn, lại có thêm bán thánh cao cấp dẫn đầu, quả là khó khăn. Còn Thiên Minh lão yêu, lão ta nhìn Dược lão im lặng thì cười nhẹ nói: "Dược Trần, chỉ cần Tinh Vận các ngươi rời xa phạm vi thế lực của Minh Hà Minh, hôm nay ta sẽ rút quân." Đáp lại hắn, Thanh Lâm bên cạnh gần giọng quát: "Ngươi đừng có nằm mơ." Bên cạnh, Dược lão vẫn không nói gì, ông chỉ lạnh lùng nhìn đối thủ. Thế vậy, Thiên Minh lão yêu liền hỏi lại: "Dược Trần, thế nào đây? Đã nghĩ kỹ chưa? Ngươi cho rằng với thực lực của Minh Hà Minh thì có tư cách nói những lời này sao? Vậy là ngươi không đồng ý phải không?" Nghe thế, Dược lão gật đầu cười, cùng lúc đó vung một tay lên, tức thì từng cột sáng mang theo rất nhiều bóng ảnh đã liền xuất hiện, bao vây đám người Thiên Minh Tông lại. Nhìn một màn này, Thiên Minh lão yêu gần giọng quát lớn nói: "Dược Trần, xem ra ngươi thật sự chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Ngươi nghĩ rằng hôm nay ta chỉ đến đây với lực lượng này thôi sao?" Dứt lời, Thiên Minh lão yêu cười quái dị một tiếng, sau đó quát lớn: "Hai vị, mời xuất hiện đi." Khi lời nói của Thiên Minh lão yêu vừa chấm dứt thì không gian liền bị xé rách mà bung ra. Từ trong khe không gian đó, hai cỗ khí tức âm lãnh tràn ra. Cảm ứng được hai cỗ khí tức không xa lạ gì kia, Dược lão âm trầm nói: "Hồn điện, quả nhiên là do các ngươi nhúng tay vào." Lời ông vừa dứt, từ trong hư không, hai thân ảnh quỷ dị của Cốt U và một tên bán thánh hiện ra đáp: "Dược Trần, lão phu đã nói rồi, Tinh Vận Các sớm muộn gì cũng sẽ bị đạp thành phế tích." Nghe vậy, Dược lão không thèm đáp, còn Thiên Minh lão yêu, hắn ta thì vui sướng nói: "Dược Trần, hiện giờ ngươi có cần suy nghĩ lại về điều kiện của ta hay không?" Lời Tinh kia vừa dứt, sắc mặt Dược lão trầm xuống, bàn tay từ từ nắm chặt. Còn Mỹ Độ Toa, nàng lạnh lùng quát: "Nhận thua cũng vô dụng, bọn chúng nhất định sẽ không để chúng ta tồn tại, không còn đường lui nữa rồi, chúng ta sẽ chiến với hắn." Nghe đến đây, khuôn mặt Dược lão cũng hiện lên vẻ dữ tợn đáp: "Một khi đã như vậy, ta sẽ liều mạng với bọn chúng." Xem ra hôm nay Tinh Vận Các không tránh khỏi cảnh tan hoang đổ nát rồi. Cũng tốt, hôm nay cường giả tập trung khá đông, có thể thu thập một ít linh hồn mang về. Nghe vậy, sắc mặt Dược lão âm trầm, ông ngẩng đầu nhìn đám người Cốt U trên không trung rồi nói: "Cốt U và Thiên Minh lão yêu, giao cho ta đối phó. Về phần tên bán thánh sơ cấp kia thì ba người Thải Lân, Thanh Lân và Tiểu Y Tiên các ngươi thay nhau ngăn chặn hắn." Thấy Dược lão muốn lấy một đấu hai, sắc mặt đám người Thải Lân đều hơi đổi, tất cả giật mình, bởi vì họ hiểu Dược lão chỉ là bán thánh, lấy một địch hai sẽ phải chịu thua thiệt. Tuy nhiên, Dược lão đã quyết, ông quát: "Cứ quyết định như thế đi, các ngươi nên cẩn thận một chút." Nói xong, Dược lão không nói thêm gì nữa, thân hình chợt động, trong phút chốc đã xuất hiện ngay trước mặt Cốt U và Thiên Minh lão yêu. Thấy vậy, Thiên Minh lão yêu lập tức đón đỡ, trên miệng đồng thời đáp: "Dược Trần, ngươi thật sự quá cuồng vọng, dám đơn độc một mình đấu với hai người bọn ta sao?" Dứt lời, đấu khí cùng năng lượng trên người mấy tên này đồng thời bạo phát, ngay sau đó, bọn chúng liền khai hỏa. Tức thì, hàng loạt đạo công kích như vũ bão đã liền đánh vào màn chắn phòng ngự của Tinh Vận Các. Và liệu rằng tiếp theo, trong tập 171 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!